Nếu có một thứ gì vừa gắn bó với người Việt, vừa bị mắc oan nhiều nhất thì chắc chắn phải kể đến nước mắm truyền thống. Thứ nước màu vàng nâu óng ánh, mặn mà thơm nức ấy là linh hồn của bữa cơm người Việt, là thứ khiến cơm nguội cũng ngon, rau luộc cũng đậm đà. Ấy thế mà có thời người ta đối xử với nước mắm truyền thống như thể là tội đồ. Nói đến nước mắm truyền thống, ta phải hiểu nó không chỉ đơn giản là đồ chấm. Nó là kết tinh của biển, của nắng, của muối, của cá và của cả sự kiên nhẫn, của những giọt mồ hôi. Một giọt nước mắm ngon thì không thể vội vàng. Nó phải qua hàng trăm ngày nắng gió, qua đôi tay mặn chát của những người thợ biển. Cá cơm tươi được trộn muối, ủ trong thùng gỗ lớn, phủ kín rồi phơi giữa nắng miền Trung, miền Nam suốt từ 1 năm cho đến 1 năm rưỡi. Cái mùi nồng ấy, người ngoài ngửi thì bịt mũi, chứ dân trong nghề hít một hơi là biết ngay nước mắm đang chín tới. Từng giọt nước mắm chảy ra từ đáy thùng gọi là mắm cốt, mặn, thơm và dậy mùi biển. Đó là linh hồn của những loại nước mắm. Càng lâu, nước mắm càng sậm màu và càng thơm sâu. Người làm nghề gọi đó là nước mắm sống thật, và nước mắm này thì không phấn son, không cần phải tô vẽ. Thế nhưng vào khoảng chục năm trước, nước mắm truyền thống bỗng vướng vào một cơn bão mang tên nước mắm công nghiệp, mà đúng hơn có lẽ là nước chấm công nghiệp. Câu chuyện bắt đầu khi các hãng sản xuất nước mắm công nghiệp, tức là loại pha chế nhanh trong nhà máy, dùng cốt cá ít, thêm chất điều vị, hương liệu và màu bắt đầu lên ngôi. Những chai nước mắm ấy có khá nhiều ưu điểm: mùi nhẹ, vị dịu, giá rẻ và đặc biệt không nặng mùi cá, điều mà giới văn phòng và những bà nội trợ ở thành phố trong một căn bếp nhỏ rất thích. Nhưng rồi, họ bắt đầu quảng cáo theo cách để khiến cho người ta hiểu lầm rằng hãy sử dụng nước mắm công nghiệp đi, bởi vì nước mắm truyền thống rất nguy hiểm. Bạn còn nhớ cái cụm từ nước mắm có arsen từng rộ lên ở trên mạng hay không? Thời đó hàng loạt bài báo, bản tin và những chương trình đồng loạt tung tin nước mắm chứa arsen, tức thạch tín, có thể gây ung thư. Nghe thực sự là choáng váng, cả nước xôn xao. Người tiêu dùng bắt đầu bỏ nước mắm truyền thống giống như là họ sợ thuốc độc. Các bà nội trợ đã đổ hết những chai mắm cũ, chuyển sang dùng loại nước mắm nhạt không mùi đóng chai công nghiệp vì nghĩ rằng thứ nước này an toàn hơn. Nhiều làng nghề đã tồn tại cả trăm năm ngày nay điêu đứng, hàng nghìn thùng gỗ nằm phơi nắng mà không ai mua. Về sau, khi cơn khủng hoảng arsen trong nước mắm lắng xuống, người ta mới bắt đầu ngồi lại và tìm hiểu cho kỹ. Và rồi ai cũng vỡ lẽ, cái gọi là arsen năm đó thực ra chẳng có gì đáng sợ cả, nó bị hiểu lầm chỉ vì thiếu một chút. Đầu tiên hãy nói về arsen. Arsen hay còn gọi là thạch tín đúng là một chất độc. Trong sách hóa học ghi rõ, arsen vô cơ là cực kỳ nguy hiểm. Chỉ cần một lượng nhỏ vài miligam cũng có thể gây độc, rối loạn thần kinh, tổn thương gan thận, thậm chí là dẫn đến ung thư nếu phơi nhiễm lâu dài. Đây chính là loại arsen từng được dùng trong thuốc trừ sâu hoặc là thuốc chuột. Nhưng bên cạnh đó thì khoa học cũng phân biệt rõ ràng giữa arsen hữu cơ và arsen vô cơ. Arsen vô cơ như vừa nói thì rất độc, còn arsen hữu cơ lại là chuyện hoàn toàn khác. Loại này là arsen gắn với các hợp chất carbon có nhiều trong các sinh vật biển như là cá, tôm, mực, dong, tảo. Arsen hữu cơ thì hình thành tự nhiên trong chuỗi thức ăn của đại dương. Nó tồn tại ở nồng độ rất thấp, cơ thể người có thể hấp thụ và đào thải bình thường qua nước tiểu mà không hề gây độc. Nó giống như chuyện rượu cồn công nghiệp và cồn ở trong bia rượu. Cùng là cồn nhưng một bên uống và là chết, bên kia lại khiến người ta đi hát karaoke. Vấn đề nằm ở cấu trúc và nguồn gốc của nó. Arsen cũng vậy. Một lần nữa phải khẳng định, vô cơ thì độc, hữu cơ thì cơ thể con người có thể xử lý được. Trong nước mắm truyền thống, arsen xuất hiện vì cá biển ăn sinh vật phù du, còn phù du hấp thụ khoáng chất tự nhiên từ nước biển. Khi người ta ủ cá với muối, các nguyên tố ở trong thịt cá, bao gồm arsen hữu cơ, hòa tan ra cùng với các axit amin và khoáng chất, tạo nên hương vị đặc trưng của nước mắm. Nói cách khác, có arsen hữu cơ trong nước mắm không phải là dấu hiệu nguy hiểm, mà là bằng chứng cho thấy nước mắm này được làm từ cá thật và cá này cũng bơi ở biển thật. Các nhà khoa học khi kiểm nghiệm lại được kết luận lượng arsen hữu cơ trong nước mắm truyền thống chỉ chiếm một phần nhỏ, hoàn toàn nằm trong ngưỡng an toàn của Tổ chức Y tế Thế giới. Không có chuyện nước mắm chứa độc như báo chí từng giật tít. Ngược lại, nếu nước mắm nào mà không có chút arsen hữu cơ nào thì phải đặt dấu hỏi. Vậy thì nước mắm này có được làm từ cá biển hay không, hay chỉ là pha nước muối và chất tạo mùi? Nó giống như một sự chứng minh của tự nhiên. Hễ có là biết ngay nước mắm này được sản xuất từ cá, chứ không phải là làm từ những nhà máy công nghiệp. Cái oan năm đó nó đau ở chỗ người ta không hiểu sự khác biệt giữa hai loại arsen mà lại quy kết tất cả là độc hại. Đó là thời điểm mà chỉ một từ chuyên môn bị dùng sai đã khiến cả ngành nghề truyền thống trăm năm phải lao đao.
và cũng là một bài học đắt giá về cách các thông tin khoa học, nếu không nói cho rõ, có thể khiến cho một biểu tượng văn hóa phải gánh một tiếng oan ngàn đời. Thế nhưng, khi tin đồn nổ ra, chẳng ai phân biệt nổi arsen hữu cơ hay arsen vô cơ, hoặc thậm chí có những người cố gắng truyền thông như vậy. Người dân chỉ nghe chữ arsen là đã sợ rồi. Kết quả là nước mắm truyền thống, niềm tự hào bao đời đã bị đánh gục, đã bị loại bỏ, đã bị khinh ghét chỉ vì một hiểu lầm. Mà đau nhất, hiểu lầm ấy không phải do người ngoại quốc mà do chính những người trong nhà khơi lên. Từ khi nước mắm công nghiệp tràn ngập siêu thị, một thứ kỳ lạ xảy ra. Người Việt bắt đầu quên mất vị thật của nước mắm. Họ đã quen với thứ mắm nhạt, ngọt ngọt, ít có mùi tanh, mở nắp ra không sợ bốc mùi mà cứ tưởng đó là nước mắm văn minh và sạch sẽ. Nhưng thực ra nhiều loại trong đó không có một giọt cốt cá nào, chỉ là nước muối, chất tạo vị và hương liệu tổng hợp. Nói đúng hơn, nó là nước chấm chứ không phải là nước mắm. Nhưng vì các công ty ghi nhãn nước mắm để dễ bán, nhiều người tiêu dùng cũng lẫn lộn luôn. Thế là nước mắm thật bị gọi là độc, còn nước mắm pha lại được tung hô là chuẩn sạch. Đó là một sự đảo ngược. Bạn cứ hình dung, một làng nghề ở Phú Quốc, ở Phan Thiết, ở Nha Trang, ở Cát Hải đã phải tồn tại khó khăn trong giai đoạn đó như thế nào. Mỗi thùng mắm nặng cả tấn cá, phải ủ trong một thời gian rất dài để rút ra nước cốt. Người làm mắm phải dậy rất sớm, đảo cá, kiểm tra muối, ghi chép tỷ lệ. Tay họ nứt nẻ vì muối, người họ ám mùi cá, nhưng họ vẫn tự hào đó là mùi của nghề. Nhưng rồi họ lại bị truyền thông bẩn. Một ngày đẹp trời người ta bảo thứ đó là độc hại và mất vệ sinh. Bạn nghĩ họ đau, họ khổ đến mức nào? Bao nhiêu thế hệ gắn với biển giờ bị coi là nguy hiểm. Có người bỏ nghề, có người bật khóc khi nhìn thấy thùng mắm đầy mà không ai mua. May thay sau nhiều năm, sự thật đã được làm sáng tỏ. Các nhà khoa học, những chuyên gia an toàn thực phẩm đã lên tiếng minh oan cho nước mắm truyền thống. Họ khẳng định rõ arsen hữu cơ không gây độc, không ảnh hưởng đến sức khỏe. Thậm chí nước mắm truyền thống còn chứa nhiều axit amin tự nhiên, tốt cho tiêu hóa và sức đề kháng. Nhờ mạng xã hội, những người yêu thích ẩm thực lên tiếng, nước mắm truyền thống dần được phục hồi danh dự. Những thương hiệu truyền thống được bảo hộ, chỉ dẫn địa lý và xuất khẩu ra thế giới. Cái mùi mắm thật từng bị chê là tanh, bị chê là ghê, giờ lại trở thành dấu hiệu của sự chân thật và nguyên bản. Hình dung mà xem, món Việt nào mà không có nước mắm? Nước mắm luôn chen chân vào một công đoạn nào đó. Ở Nhật có xì dầu, ở Hàn có tương, ở Trung Quốc có dầu hào, ở Việt Nam có nước mắm. Nước mắm là hồn cốt của dân tộc, một đất nước sống dựa vào biển, làm bạn với muối và biến biết bao khó khăn trở thành hương vị độc nhất của mình. Cái oan của nước mắm truyền thống là minh chứng rõ ràng rằng chân thật đôi khi lại thất bại trước những chiêu trò marketing. Một sản phẩm tự nhiên, nguyên chất, đậm đà lại từng bị vùi dập bởi chính sự thiếu hiểu biết và nỗi sợ mù quáng của con người. Nhưng rồi thời gian cũng trả lại công bằng. Người Việt bắt đầu quay lại tìm những vị mắm xưa, thứ vị nồng nàn, dậy mùi biển, chấm rau luộc là thấy hương vị của quê nhà. Nước mắm truyền thống không chỉ là gia vị, nó là ký ức, là bản sắc, là tinh chất của người Việt Nam. Và có lẽ sau tất cả, ta nên học một bài học. Trong thế giới ồn ào của quảng cáo, đôi khi thứ đáng tin nhất vẫn là những gì giản dị, mặn mòi và có mùi một chút. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.